else here out of Immortals to just stick in the game. This was so bad. I'll say bad right now because this is a show that has a feast. This should have been the game-losing play for Immortals. I hated this call from Immortals. Yes, the Talia wall cut off Reckless. I still think Reckless could have had an opportunity to flash over that Talia wall, wreck people as everyone's focusing on the Baron, and then the Cho'Gath does 1,250 true damage with his ultimate, and he feasted at 1,300. The thing is that Jezis and Reckless never grouped up together. For the most part, that combination that should have been those two just destroying everybody got isolated by the wall. They're no longer together. They should have just been buddy-buddy all game long, carry 2v5. Of course, though, the game went on for far longer than that. And when it does go to that length, it comes down to a single mistake, a single misposition, or a single overreach by a player. Let's take a look at our final team fight here. Acer Predator replay of the day. Reckless going for the win here. He sees it, and he's still seeing it. That's the problem. He's gone too far forward, and Cody starts seeing his opportunity of his own. And it's that moment where Reckless felt like he had it. He definitely did not. And that was kind of the story of the game. Crumbs kept pointing out to me that they had no nice back. Also, Reckless kept opening up when Lulu wasn't there. If he was with the team, that wouldn't have gone so awry, but he was trying to make the hero play. And whether you want to pin that on Reckless for not being with the team or the team for not being with Reckless is actually irrelevant because the result is the same. They did not play as a team and they didn't win. The final thing I want to ask you guys is what does this mean for Group B, right? We had Gigabyte Marines taking down Fnatic yesterday. Immortals playing closely with Longzhu in the early portions of the game and then handing the game away, right? And then we, of course, have this 50-minute slugfest here between the two NA and EU teams. I mean, is it just anyone's field now? What's going on? I think it's Longzhu and Gigabyte Marines shooting for the top for this one. They look way better when it comes to objectives, decisiveness, and playing as a team than both these two. Okay? All right, well, Immortals just picked up their first win of the group stage. Let's send it over to Shox for a word with their jungler. Thank you very much, guys, and I'm just going to ask someone in that group who's played just that 50-minute game. Smithy, first up, congratulations. Intense, I would say, the least. I can't really pinpoint one moment except for the end of the game. Could you identify any other moment or any other aspect that was the most important for you guys turning this game around? Well, at the beginning, like the early game was really wonky. I think Fnatic played really well at the beginning. We didn't really account like Rice TP at the beginning, so like they can 4-man dive at like level 2 or something, and then we didn't really expect that. And yeah, like no one really expected how it ended. Also. We're just glad we got a win, I guess, but I'm still pretty kind of sad how we played. A bit sad because it had to come down to maybe a mistake from the other team. However, could you give me a bit of insight into the comms then? Because you still took that moment, you ran with it, and you closed out the game. Yeah, we were just like casually making plans on, on like to get Dragon, for example, and then Reckless just popped out of nowhere, and then comms weren't really hectic, and then everyone was just like, what the? And it's just like, and then we just flashed in after when he flashed in, and then that's how we ended the game. And yeah, there's nothing really to be proud about the game, but we got to win anyway. All right, so you're looking at it from a real... Direction right now, Roxa, just to be able to get in there, time is good! I am still thinking about Flame Outplay. And how he got those minions, the minion up there for the turret to actually get aggro on it. Clearing out the enemy minion wave was the biggest part. Chocho. I got it. Okay, we can just It's fine. talk about how we win again now. Nice. We can get down, maybe. Just getting shredded a clutch walking from away. He's going to maybe save Messiah. Oh my god, he goes down to Cody. Freaking flood in there. Oh no, he doesn't get knocked up. Cody's done. I'm going to take him down. IMT forced Fnatic out, and they win another slobber knocker.
Welcome back to day 2 of the group stages here in Wuhan, China. We're gearing up for our next bout between Longzhu Gaming and the Gigabyte Marines. Now, a wise man on Reddit once said, meta doesn't define the game, players do. And few contenders at the 2017 World Championships embody that truth more than Longzhu top laner Khan or the Gigabyte Marines jungler Levi. Two larger-than-life figures who dictate the game the way they want to. They play on their terms and their terms alone, destroying all who cross their path with a relentlessly aggressive playstyle. In just a few moments, we'll see what happens when two unstoppable forces go up against each other. Brace yourselves, solo queue. You will without doubt feel the effects of this matchup for weeks to come. Now it's time to send it over to the casters to get us into the games. Gentlemen, away. Hello, I am Clayton Captain Flowers Reigns, joined by Chris Papa Smithy Smith and Martin DeVicio Lunga for the first time here on the World's 2017 group stage. Gentlemen, I am excited. Welcome to the casters. Thank you very much, my friend. I am excited to be here. It is going to be a wonderful series of games, and we are counting down towards a fight between the LCK and GPL champions, Longzhu and Gigabyte Marines, who are getting ready for their second game of the group stage. Let's go ahead and check out the starting lineups. First and foremost, on the blue side, it's Longzhu. With Khan in the top lane, Cuz in the jungle, BDD mid, Frey on AD carry, Gorilla supporting, and Coach Jungdu Kim. Most fighting from the red side. In this game, it is Gigabyte Marines, and I can't wait to see what they're going to show. Top lane, we have Archie, jungle, we have Levi, mid is Optimus, AD carries No Way, support is Nivan, and of course, Coach Tinekun. The man who is bringing up some interesting strategies and has even revealed certain things on his Facebook page, talking about swap, that's probably the minimum. The maximum, that's the exciting part. And those strategies are why Gigabyte Marines was able to prove that they will be a force to reckon. Thôi tất cả báo thi đấu thứ 2 trong khổ vòng bảng chung kết thế giới, đối đầu giữa Gigabyte Marine và Longzhu Gaming. Trong trận ngay trước đây có lẽ chúng ta cùng tóm tắt vào một chút xíu khi mà Imoto đối đầu với Fnatic. Cái kết quả cũng không làm chúng ta cần cảm thấy quá ngạc nhiên khi Imoto đã giành được chiến thắng. Nhưng điều đấy khiến chúng ta bắt buộc là một là vì nó trước Longzhu, hai là vì nó giành được chiến thắng trước Imoto. Trận đấu này không biết có một cái điều gì đấy bất ngờ được đem ra khi Gigabyte Marine đối đầu với Longzhu hay không. Bởi vì thú thật điều mà tôi e ngại nhất ở những đội tuyển Việt Nam hay cùng Đông Nam Á đấy là cái khả năng đẩy lưới hai cánh của họ hơi tệ hơn. Thì ở đây điều đó đang được Gigabyte Marine làm tương đối tốt. Thứ hai nữa, nếu như chúng ta nói về việc dạn đi đường có thể bị ưu việt về mặt kỹ năng thì mới ngày hôm qua thôi, huấn luyện viên Tinekun đã đưa ra một chiến thuật rất hấp dẫn, đó là việc đổi đường để giảm tải bớt đi áp lực cho việc solo kèo. Và cái điều thú vị nhất là trong buổi tối hôm qua trên trang cá nhân của mình thì Tinekun cũng đã có hứa hẹn bằng một vài dòng status là trong trận đấu này chúng ta sẽ lại được tiếp tục xem một chiến thuật diễn nữa. Thì đây có thể là tin vui với tất cả khán giả liên minh trên toàn thế giới chứ không hẳn gì ở Việt Nam. Bởi vì như các bạn thấy cái meta chung kết thế giới mùa 7 là một meta chán ơi là chán. Chúng ta cần những cái trận đấu giải trí như này. Và tôi khẳng định là nếu như cho tôi xem một trận đấu ngẫu nhiên ở Mountain Dew Championship với một trận đấu như kiểu Imoto với Fnatic vừa rồi, tôi thà xem Mountain Dew Championship còn hơn. Rõ ràng nó có nhiều biến động, có rất nhiều những pha giao tranh có thể xảy ra vào bất cứ một cái thời điểm nào và nhìn hướng tới kể cả những mục tiêu nó cũng chẳng hề quan trọng cho lắm. Vậy thì để xem ngày hôm nay có gì biến động hay không. Longzhu Gaming là đội cấm trước ở bên đội 1 đã cấm đi Galio, Lulu và thêm cả Jana. Trong khi đó phía bên kia Jace, Thalia và Kalista. Như vậy là chúng ta ít nhất là đã hạn chế bớt đi nếu như có là sự thua thiệt cho cái màn solo cùng đường trên với con bài dây của Khan bị tước đi, và có vẻ như ít nhất chúng ta không cần phải chứng kiến những gì mà Flame đã làm với SWAT trong trận đấu trước.
Vẫn là Kalista, thì đây là vị tướng mà thường hay cấm đi khi một đội nào đó ở bên phía đội 2. Còn đối đầu với Longzhu thì hầu như chúng ta đều phải cấm đi dây rồi, không nên để Khan có một con bài này người chơi dây hay nhất thế giới trong thời điểm hiện tại. Nhưng bù lại thì Longzhu đang có một bộ đôi bên dưới tôi đánh giá cực cao, Saiyan cùng với Rakan và thêm cả cái chính tôi thích Javan nhất. Tôi thích nhất Javan và tôi không hiểu tại sao Javan không được Longzhu chọn đầu tiên cơ. Nhưng mà thôi kệ đi, thì chính là họ đã có rồi. Với cái bài chúng ta có cái gì? Vẫn là Tristana, tức là tí Nikun vẫn có dấu hiệu muốn chơi kiểu đổi đường. Và các ma có khác Lulu một chút xíu là sẽ không gia tăng thêm tốc độ đẩy đường quá nhanh, phá trụ quá nhanh, nhưng gia tăng thêm tốc độ đẩy đường. Đó là vấn đề rất dễ dàng để có thể xóa sổ đi lượt lính lớn khi các ma chủ động tiến lên phía đằng trước, luôn nó lại gần nhau và sử dụng nội hỏa cùng kinh man tràn kéo máu quái thật đi khiến cho Tristana dễ dàng xóa sổ với cái đoạn nắm tay của mình. Và tiếp theo đấy thì cái cách để cho các ma băng trụ tôi tin chắc rằng dễ dàng hơn so với Lulu. Dừng, câu hỏi đặt ra bây giờ là dừng. Levi sẽ đánh cái quái gì đây? Siêu sao đi dừng là chú trời trong lòng của Jock, một cô gái rất là đẹp. Vậy thì để xem ngày hôm nay thì Levi sẽ đánh con gì đi dừng. Tôi cũng nghĩ là anh ta lại một lần nữa mang Nocturne ra nữa, bởi vì mất Galio rồi thì chúng ta sẽ mất đi cái combo Galio cùng với cả Nocturne. Nhưng tôi vẫn nghĩ rằng hoàn toàn Levi có thể đánh một con bài dị hoặc là những con bài mang thiên hướng ăn thịt hợp với anh ta. Vẫn còn nó Kha'Zix và Lee Sin là những con bài Levi hoàn toàn có thể lấy được phần đấu này. Đem sát thủ ra đánh với người Hàn, không biết rằng điều có phải là quá mạo hiểm hay không. Nhưng Leblanc đang được nháy vào. Hãy cùng điểm qua 4 lượt cấm cuối cùng gồm có Maokai, Sejuani và thằng bài thống trị và thêm hai pháp sư đường giữa là Cassiopeia và cả Syndra. Vậy là coi như những mẫu pháp sư đường giữa kỹ năng nhiều nhất đều đã bị tước đi đến từ cả hai bên rồi. Và giống như anh An nhận định vậy, tôi đã thắc mắc rằng sự lựa chọn đi rừng của Levi là gì? Họ cần phải giấu bởi vì Javan có vẻ như sẽ được sử dụng đường trên bởi GAM thêm một lần nữa. Đặc biệt khi trong trận đấu này Javan phải đối đầu với Cho'Gath thì không phải là một kèo đấu khó cho Javan. Chính xác. Nội tại phần trăm máu kết hợp thêm điểm then chốt có thể lấy là cái quyền năng bất diệt, khiến cho Javan thường xuyên có lợi thế với những mẫu tướng chống chịu và máu lớn ở vùng đường trên. Nhưng các bạn thấy thì trong thời điểm hiện nay đâu có nhiều đội tuyển để dừng chọn sau cùng đâu. Vậy mà GAM đã làm được điều đó. Ragat xuất hiện cũng chưa chắc là Ragat đi đường nào, bởi vì thật là chúng ta có thể thấy Ragat đi rừng Mordekaiser đường trên, Mordekaiser đường trên dị hợm thật. Mordekaiser bây giờ vẫn còn cái trò bắt con rồng đi lắp đương nhiên đấy dường như đang là dự định của nhà Marine, đấy thực sự đang là dự định. Tôi nghĩ rằng họ sẽ hướng tới việc lấy đi con rồng stick với nhau với hai mẫu xạ thủ có sát thương rất lớn và cái lá chắn bảo kê tốt từ các ma cùng con quái vật tiến lên đằng trên mang tên Cho'Gath. Nhưng vấn đề là ngày hôm nay khi sử dụng Cho'Gath trong vai trò đi rừng, Levi sẽ không thể nào đóng vai trò con quái vật với lượng sát thương vô cùng lớn rồi già ám sát đối phương trong tích tắc giống ngày hôm qua nữa. Thay vào đấy anh ta sẽ đảm nhận vai trò chống chịu. Nhưng nó là Mordekaiser, thậm chí cái rank chúng ta còn không dám mang ra. Tôi khẳng định nếu trước cái thời điểm này hết về đây khoảng tầm nửa năm đi mà bất kỳ ai lấy Mordekaiser đi đâu cũng vậy thôi, Control sẽ bị trừ sấp mặt ở rank Việt Nam, chắc chắn là như vậy và sẽ bị report phản phá game. Em rất là khéo, bởi vì chỉ lùi lại nửa năm mà thôi, bởi vì chỉ cần lùi lại 1 năm thì đấy là thời điểm Mordekaiser rất rõ vai trò sẵn, tức là người chơi đường dưới. Và đó là thời điểm mà Prey cùng Gorilla đã làm mưa làm gió với Mordekaiser rồi. Nhưng nửa năm trước tiến tới đây thì đúng là cứ đem ra là bị trừ. Chúng ta đã thấy một vài những sự căng thẳng nhẹ trên những nét mặt của các chàng trai Longzhu. Có thể đấy là sự suy đoán cá nhân của tôi thôi, nhưng tôi nghĩ là họ cũng nên căng thẳng gần như là vừa. Bởi vì thứ nhất là họ đang đối đầu với đội tuyển dị nhất thế giới hiện tại, và thứ hai là họ cũng đang đối đầu với một đội hình không nằm trong meta như những gì mà người Hàn không dự đoán. Anh Hoàng Long có chia sẻ ở trận đấu ấy trước đây là sự đi, tôi có thể hiểu là sự thụt lùi của Liên minh huyền thoại ở khu vực LCS, cả châu Âu và cả Bắc Mỹ nằm ở vấn đề đó là họ từ bỏ cái bản năng, cái bản ngã của mình, cái bản sắc của mình để học theo Hàn Quốc. Nhưng làm sao mà học đòi theo được Hàn Quốc, bởi vì khi bạn kỹ năng không bằng mà bạn đánh chiến thuật với họ thì bạn không thể đánh được. Tức là bạn muốn thắng Hàn Quốc thì bạn nên giữ được cái bản năng của mình từ xưa, không chỉ giành chiến cơ. Không chỉ là như vậy mà tôi còn nghĩ rằng theo một chiều hướng nó mới mẻ hơn, nhưng từ từ đã không cần cắm mắt luôn, cắm đầu chạy thẳng đá chạy thôi. Cái đội hình này đánh nhau cấp độ 1 cái gì té cẩn, nhìn tôi thấy không muốn chơi rồi trôi gác trôi cùng đánh cái gì bích. Lại vào được giờ nữa sẽ bị kiểm soát tầm nhìn trong phần rừng đó là điều đương nhiên. Ragas đi rừng và nhiều cho cam đường trên với Javan qua điều dễ hiểu. Ngày hôm qua Javan làm rất tốt. Cái hướng di chuyển này chỉ xuất hiện khi có một đội định đảo đường, mà nó không xảy ra cái điều này thì rất lâu rồi. Bởi vì làm gì có đội nào đảo đường mà cắm mắt cái kiểu này. Nhưng ngày hôm nay thì Longzhu đã có một bài học đúng.
Ngày hôm qua Fnatic đã dạy cho họ một bài học và họ buộc phải chơi cái kiểu cắm mắt tầm xa như vậy để kiểm soát xem có đổi đường hay không, và họ đang thành công trong việc là có thể ăn cướp được vùng xanh đối phương. Còn bên kia thì cho các đối đầu với cả giả vàng và chúng ta thậm chí không bị cướp được vùng xanh. Gặp chắc không được, bởi vì nếu thực sự có đổi đường thì Lucian này, Tristana này và các ma sẽ là rất là rảnh. Nhưng ở phía bên này lần này họ còn nhường kinh nghiệm lại cho Archie. Mỗi lần đổi tình bóng của Sài Gòn Joker trên đây và sẽ đưa Tristana ra khu vực đường giữa, thậm chí Lucian sẽ là người lên đường trên luôn. Cái kiểu đổi đường Sài Gòn Joker mùa 2. Ngày hôm qua anh tôi chia sẻ là chào mừng Fnatic tới với liên minh điện thoại 2.0, nhưng tôi nói là đấy không phải là 2.0, đấy là 2.7, 2.8, tức là cuối đây mới gọi là 2.0 này. Chính xác. Đây là những cái season đầu tiên khi Sài Gòn Joker đem cái kiểu này ra và đang có những sự đặc biệt. Lucian sẽ vòng lên đường trên đối đầu với Javan, Tristana từ khu giữa đối đầu đường 1 với DD bằng Bright. Phép của trận DD lấy được trận đấu này là hồi máu cái tại vì Lucian. Team DD đây là lời hứa của Dương Nguyễn Duy Thanh trong Facebook của mình ngày hôm qua. Người ta hứa là sẽ đem đến một thứ rất là gì. Quan câu chuyện kể lại là người ta nói chuyện với quản lý của đội tuyển thì như là một elite của đội tuyển Trung Quốc. Thì qua câu chuyện đó để xem nào. Levi cũng biết là mình bị lộng rồi, bởi vì chả có lý do gì để dừng ra va bỏ đường và chạy thẳng vào rừng cắm một cái cờ ra. Nhưng vấn đề là Levi còn trừng phạt. Vấn đề là như vậy, không mất được. Các bạn chẳng làm gì được cả, một làm gì đây? Đã có tốc độ 3, hãy nhìn phía bên kia xem. Archie và ăn kinh nghiệm của EA, bây giờ họ đóng vai trò là một đôi đi đường dưới luôn. Ngày xưa thì chả phải Mordekaiser đi đường dưới còn gì nữa, chả khác gì một xạ thủ tay ngắn đúng không? Nhưng rất nhiều các lần giảm sức mạnh người và để xem có sự hiệu quả nào còn được giữ lại hay không. Optimus đang đối đầu với người số đường. Bất công trượt tới từ Levi, một tốc biến đổi một tốc biến, nhưng có thêm hồi máu từ Ryan Bailey để tăng di chuyển đôi đường dưới. Gus đang vòng xuống, có dịch chuyển thêm tới từ Khan, có lẽ là như vậy. Có dịch chuyển từ Levi hay không? Optimus sẽ còn để có anh muộn trong những dịch chuyển này. Chiến công đầu đã có, chiến công thứ hai cũng có luôn. Đó là sự khác biệt của Fnatic và Longzhu. Chúng ta có thể thấy là họ chuẩn bị cho cái tình huống đổi đường này tốt đến như thế nào. Một cái bị cắm ra, nhiệm vụ của Khan đường trên chỉ đơn giản là cố gắng hướng đến thì lên cấp độ 2 mà thôi. Chứ giai đoạn ban đầu này khi đối đầu một cái tay dài như Lucian thì hơi khó để đi lại ở đường trên và họ cũng có luôn trước đầu. GAM phá sản đến 80% cái kế hoạch trong trận đấu này. Chuyển xuống đi lại là bất đồng một lần này là vấn đề lớn rồi. Archie đấy định tiến xuống đây, anh ta đang chờ đồng đội mình tới nhưng đồng đội con ở quá xa. Archie dường như quá nóng vội, với pha dịch chuyển này thì Archie không hiểu. Và đối phương đủ tỉnh táo để dừng ngang và không đánh vào cái trụ đó nữa. Coi như Archie đã bỏ không chỉ không được trụ xưa, trong khi đó thì Khan ở trên tốc độ 2. Optimus lao đi chặn lính ở giữa hai khu vực trụ 1 và trụ 2 nhưng mà đi không hiểu ý nghĩa lắm. Khó để có thể hành động không vì khó luôn. Bệnh này khẩn trương bởi vì nếu như bạn truyền dẫn nhất thì chẳng có gì để trong khi ngày hôm nay cần một thứ gì thiếu sự dẫn dắt. đúng rồi, tôi đưa ra ban đầu nghe vẻ hay nhưng tình hiện tại thì lại hơi phỏng cho Diamond. Để xem rằng có cái gì đến nổi trội hơn con này rồi mình đem ra cả hay không. Đó sẽ là một con này rồi là thời điểm mình sẽ là đấu này. Đầu tiên là về vấn đề xử lý các vùng đường dưới, điều này khiến cho hạn chế và kinh nghiệm của Evan và Archie lên đến con số kiểu gì tối đa vậy. Họ chỉ có lên khoảng một còn lại thì nó có thì rất là một của các mạng cũng là có quy luật là sức mạnh em. Nhưng Archie nghĩ rằng là Kurt đã không còn ở gần đó nữa, anh ta về rồi, anh ta xong lượt tấn công, anh ta về rồi, kể cả là 2 đánh 2 các mạng cũng được tranh luận rất là thua thôi, vì cảm giác của tôi lúc đó là tốc độ không hay quá ủng hộ cho Nicaragua. Bây giờ Archie giờ đang được thắng từ anh nhớ là không trụ sau lưng thì bạn rất dễ bị cú vòng sau và trong bối cảnh của GAM trên đất tay và không có một phần gì nào quả đáng cả thì họ sẽ tấn công vào đường dưới cách cực kỳ đơn giản. Điều mà game không làm được thì người này đấy là việc họ sẽ khiến cho người chơi trên xa so với những gì mà Archie đang có. Trận đấu này thì Khan đang cân bằng hoặc chỉ hơn. Tức là về đầu tiên chỉ hơn đấy mà ta có được Archie tiếp tục đào tạo thêm tầng lớp cung thứ nhất văng lên sẽ lên trắng và Marcus ở đây thì có vẻ như đủ nhà đã nói chuẩn xác đây sẽ
thì đội tuyển nào tiên tiến vào để cắm mắt từng đó vào rừng trên đâu. Nhưng có Longzhu lại nữa và Thanh Trực cùng tốc biến để thoát ra khỏi sự đẩy chán rất nhanh tới từ Optimus trong quá trình No way này, cấp độ 6. No way cấp độ 6, nhưng bên kia là Ray cấp độ 9 nè. Hello, xin cho Nhìn xem Levan này cấp độ 3 vừa lên 3, nhấn mạnh là vừa lên 3 nhé. Là vừa có đủ 3 chiêu thôi, nhìn thấy máu anh ta như thế nào. Anh ta không có nhiều máu để thực hiện pha tập kích. Còn Levi bây giờ thì vẫn phải cố gắng chia chạm trong rừng khi anh ta có cấp độ 6 rồi. Cái con trâu khác này nó ít nguy hiểm hơn rất tốt ở hôm qua. Khi mà nó gần của con đầu tiên nhập đá nếu như có một cái thì bác sĩ Nam Phan rất là ổn. Cái khu giữa xe ga cho sự cơ động của người là cả xe cái đường xe này với những cái này và cái bạn và nhìn về tốc độ pha cho người dùng phải đi ra là 5 phần như vậy. Cái việc sẽ đổi được rất là khó chịu vì người là không bám được được, cũng không ăn được gì vào cái đường của bạn và cả phải dùng cơ động của mình để liên tục chuẩn bị hỗ trợ tất cả một đường. không biết nữa, nhưng tôi thấy rõ ràng một điều chiến thuật của Dương Phi Thanh đưa ra trong ngày hôm qua và hôm nay nó làm tôn vinh No Way rất là nhiều, đúng không? Dồn tài nguyên cho No Way là chính và Levi. Trước đây sẽ là hai mũi nhọn chứ không phải là Levi và Optimus như ngày xưa như cái thời MS2 nữa. Thì nó sẽ là một sự thiệt thòi cho Optimus bởi vì anh ta phải đi một cái đường dài. Can đang rình rập, Can đang tới, có thêm cả Gragas. Levi lộ hình phía sau lưng là Gus combo vào, không né được, mất đi tốc biến, không biến vang lên, chính xác là chưa và lùi ra với chiêu truy đuổi tuyệt vời của mình. Phát bắn xuyên đầu đã bị né đi bởi tốc độ của người là rất tỉnh táo. Còn phía sau lưng kia thì Levi bị chặn lại, đúng là chẳng có gì để có thể tương tác với thua rồi. Nói gì trên cái khả năng thích nghi thì người Hàn Quốc luôn luôn là nổi bật nhất thế giới. Họ chỉ cần xem một trận đấu xảy chân tiếp không phải xảy chân, trận thua của Frantic và họ đã rút được kinh nghiệm và ngày hôm nay bây giờ đối sách hoàn hảo đối đầu với Gia Banori. 6-7 phút thi đấu mà cái thắng thua nó đã gần như là tuyệt đối dành cho Longzhu rồi. Tôi biết là có nhiều bạn không hài lòng khi tôi nói điều đó quá sớm, chúng ta đang cảm thấy rằng chúng ta đang hụt hơi bởi vì nhìn về những yếu tố chúng ta đang có chưa hẳn cái game chúng ta có được tình trạng quá xa và đối tượng. Cái nhìn kinh quá. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy con nhìn rồi nó bắt dòng bằng tuổi nhìn như thế này. Rồi, gãy rồi đấy, gãy rồi đấy. Thế mới nói là cả về mặt di chuyển cũng như là về mặt kỹ năng người chơi thì đúng không phải bảo là trên cơ chúng ta khá nhiều, nhưng mà quay lại với việc là từ nãy giờ thì lượng tiền chênh lệch. Tôi xin phép được dùng cái khía cạnh này để gọi là an ủi những khán giả Việt Nam, chúng ta vẫn không thể giải quyết nhiều hơn so với những sự thất bại của ba cái mạng đầu tiên. Khi mà ba mạng đầu tiên chúng ta là chỉ khoảng 2.000 tiền, thì bây giờ giảm nhẹ ra là 3.000 thì hoàn toàn chúng ta vẫn có thể gượng được một vài tình huống mà chúng ta bắt lẻ chúng ta vẫn gượng được. rất tỉnh táo, bắt cắm trong phần rừng kia ở trong ban khiến cho biết được ý định của người là tiền này. Anh sẽ đi làm vì như vậy nữa, nó đi đâu quay, giống như là nói đang là một rất nhưng so với thì có chút một đây là u sầu rồi. Ray 4.600 so với 3.500 xong rồi được, chắc chắn là không thể ăn được. Còn nếu như ăn được thì chúng ta phải
khá nhiều chứ không phải là đùa đâu. Đối phương đến kịp rồi, ăn được đây này. Và để xem chúng ta có nhận nổi cái tinh thể hay không. Đấy, như đã nói, làm sao nhận nổi cái tinh thể này. Vẫn nhận được. Đây là một sự cố gắng phải nói là đáng ghi nhận của Achi, nhưng rồi cũng chẳng để làm gì cả. Đầu quay tốc biến kích cả hồi máu để thoát đi nề vàng trói đối phương. Nhưng đấy chỉ là động thái dọn dầu đối phương về mà thôi. Với tôi, cái pha ăn sứ giả rồi cũng vẫn cứ là một điểm trừ nhỏ nhỏ. Đấy. Achi lại ra vòng góc độ rất nguy hiểm. Achi hồi được nhiều máu đấy, nhưng vẫn phải nằm. Trong đó phía bên này là Bray lùi được, Lady lao ở hơi sâu, khiêu khích, thu hút, Một triệt để, rất triệt để, quá triệt để. thậm chí là tốc tiến lên, đại địa chấn và ép đúng. Thực ra nó xin sửa lại một chút là qua dịch chuyển nó không chỉ một mình Achi mà cảm giác là cả Optimus Achi đến cùng một lúc và cùng một con mắt. Hai người cùng hiện ra nhưng kể cả họ tấn công vào ai chẳng nữa chúng ta đều rất yếu. Cho dù là Achi có thể chơi một cái trận bóng tường hoặc một số chịu khi chưa có đồ thì nó cũng giữa cả mà thôi. Rồi, yên năm thì không phải nói nữa, chúng ta đã vụn vỡ dần dần theo thời gian vì đối phương quá mạnh. Chả có tìm được những từ cả. Đối phương quá mạnh, quá đủ độc tả với Longzhu bây giờ. Xem thời điểm mà Longzhu sẽ bóc nghẹt đi Baron ở khoảng phút bao nhiêu. Cái điều mà Longzhu đang chờ với trận con Baron nhỉ? Bởi vì qua phút thứ 20 thôi là họ hoàn toàn đủ điều kiện để set up vào Baron một cách hoàn hảo. Quay nhảy đi để né không chói từ 3 cái lông chim trở lên và cuối cùng anh ta cũng thoát thành công. Cái mục tiêu lớn dần dần là bị đối phương gặp hết. Achi đem sứ giả khe nứt, đây là cái mục tiêu lớn duy nhất từ đầu trận đấu là chúng ta có được. Nhưng Khan đang vã nó, Khan vã được gần nửa máu cho sứ giả khe nứt rồi và nó cũng không hề gây sức khỏe nhiều lắm cái chuyện đầu tiên của mình cả. Đó là cái điểm mà chúng ta mong muốn bây giờ là khi mà Khan sẽ ăn một cái chỗ trong một trận đấu thì là để quá khó lắm. Hiện giờ nhiều tiền lên tới con số là 7.000 và những cái người làm cũng là tìm ra được nhiều người nó của mình mãi rất là nhiều. Và thêm vấn đề nữa là giai đầu tiên cái phần dừng của game của mình phải quá kỹ bởi Longzhu. Thậm chí đến thì từ giờ đến người ba người nó sẽ là sau trong phần dừng và mình phải tỉnh táo tiến vào từ các những vụ nhỏ với cái khoản Indonesia thì trước khi quay trở lại đường tiếp tục pha. Vấn đề của chúng ta bây giờ chỉ là pha an toàn thôi. Chúng ta mua vé thái rồi, không ăn hết được trong đường này. Cái lượng tiền hạn cách sẽ hay tiền với con số không được lớn để nhìn xem bây giờ chúng ta đã săn bằng lại được pha so với cái chương trình của pha. Không có một khái niệm là pha phần đất mà Gigabyte Marine được coi là an toàn càng ít quá, nó không đủ tất cả những người chơi như Gigabyte Marine có việc cần thiết thì có những đồ càng chống chịu với tấn công. Nhưng là bây giờ Achi sẽ không được farm ở lẻ bên cánh. Optimus như các bạn thấy có chụp ở sau lưng vẫn phải chết bởi 3-4 người của quân, chính xác hơn là 3 người của quân và 4 người hung an, nhưng vẫn cứ là chết lẻ. Chúng ta không thể nào kiểm soát tầm nhìn mà từ đó là việc của mình.
có thêm việc ủng hộ cho con đường của tới một tiếng mà thôi. Sau ngày hôm qua thì cũng 11 người ta đã gần một tiếng rồi. Khá khó. Đâu anh thực hiện được những vậy. Mình thấy các ủng hộ tiếng thì chắc khá là giàu đấy. Mỗi tiếng tổng liên ủng hộ tiền 7 đó. Giàu so với các trận đấu bình thường, nhưng còn so với training thì đúng là không thể so bình thường. Ôi, hai đồ lớn như kiểu nghề này ai chơi nên hai cái đồ lớn người ta thành tổng. Tôi tin là cái lại cộng thêm việc là Saiyan là một chất đường nhưng mà mạnh ở giai đoạn hai đồ lớn về nữa càng chỉ là về người hơn trong bài khi được trình khó để đạt do người ta được thành có bao giờ có này sự rõ ràng bị rồi vẫn còn có những con mắt ở cắm sâu hết rồi như một khu vực đỏ không còn nữa như một cuốn xanh dài từ giữa dưới thì hầu như đấy là được tiết lộ học xây cũng không phải là chuyện dừng của cái ban đầu nữa. Đơn fan của Optimus Trực Đàm con nào cú mà pha con đấy mà pha cũng nhiều cơ, nhưng mà đây là lính to, lính một loại baron của ra thằng bé bắn có một hai con lính thì bắn xa còn không chết như này mà
sự sát thương cực kỳ lớn tới từ CKT. Có lẽ đây là một trong những trận đấu mà rất là yêu thích kiểu đối thủ Euro thì bản thân của CKT rất buồn. Nếu mà hưởng thụ đi đánh ranh hàng bằng những trận đấu như thế này đúng không? Làm những chuyện ra van bên trên lên toàn những đồ mà không có máu thế này, ăn vã chết ngay vài lần cam một rừng là chắc chắn chết. Nhưng khi các bạn đánh đến như vậy rồi thì các bạn sẽ thấy tất cả những cái cảm xúc thú vị nhất trong một môi trường mình đoán cho bạn bằng tin là cả ta có thể là kẻ bị nhiều đấy. Đó là thú vị, rất là sòng phẳng cả hai bên ra tranh nhau. Tôi cũng hiểu là tại sao David cũng bị thở ra những câu là thu là có tai nạn là đấy không phải là tai nạn, đấy là một việc sắp đặt. Longzhu tiến vào rất là dễ dàng. Rất rát la vào trực tiếp phát ra. Tin cái 1-1 đã đánh lại anh ta. Thật ra bây giờ 1-1 đang có thang có vật không thể nào mà xô lại được. Đi và can. Riêng của họ trận này có lên thì lửa không? Vẫn là có những sự quan trọng nhất định cho các team rồi, nhưng họ có thể hoàn toàn tiếp tục trận đấu này theo một team 25 gì đó. Tôi nghĩ là như vậy cũng được, bởi vì đấy nhưng mà xem chúng ta đánh cái kiểu đánh cái kiểu Đài Loan trên những đánh những trận thôi ở kết thúc giai đoạn đi đường hết hơn được 2k 3k nhà với câu biết tiền con cũng khó, và cuối cùng chúng ta không để làm gì, chúng ta cần thể hiện những cái chiến thuật mới mà đừng coi rằng trận đua này là một cái không nhiều không những chỉ là cho cái bài mà mình bài học để lượt về những có đánh đổi đường từ biết cách khắc phục những cái sự của các bạn. Tôi đồng ý sau trận đấu này thì một tổ là thích các điều những đó cũng là đồng thời là cơ hội để cho bạn mình đặc biệt ngày hôm qua nó cũng làm được. Đấy là việc họ đảo người đi dựng súng vừa rất sớm để lấy về những điểm trúng súng đầu tiên. Ngày hôm nay việc tương tự được làm bởi Longzhu. Đã đó là thứ mà như ban cần thực hiện được. Có bài khu đường giữa của thằng chơi trận đầu tiên bỏ cái ổn và sai được chuyển còn cái gì đấy nhiều hơn. Đó sao không có gì phải buồn cả, cái thua này là cái thua đã được dự đoán được trước những team thì cái thủ chúng ta đã là những bóng mạnh không thể nào trách nhiệm là Berlin được.